Hi, xin chào các bạn. Mình mới mua một bộ máy khoan Bosch được nhập khẩu nguyên chiếc từ Đức. Máy khoan GSB13RE. Mình mua của Nguyễn Kim, nguyên hộp, nguyên tem. Đây, tem của máy khoan đây, máy khoan động lực GSB13RE set. Xuất xứ Malaysia, được sản xuất tại Malaysia. Ok, giờ mình sẽ bóc ra cho các bạn xem. Rất chi là mới. Mình mua của Nguyễn Kim, đang khuyến mãi. Mình mua 1.560.000. Mới nguyên, chưa bóc. Đây là tem niêm phong. Giờ mình sẽ bóc cái tem này ra. Thương hiệu Bosch của Đức, được sản xuất tại Malaysia. Và đấy các bạn, mình mua cái này, bộ này, máy khoan cùng với 100 phụ kiện đi cùng. Cái này phiếu bảo hành đúng theo hãng của máy Bosch. Hướng dẫn nhắn tin đăng ký bảo hành, tra cứu, đăng ký bằng tin nhắn, đăng ký trên trang web. Đây là sách hướng dẫn sử dụng máy khoan Bosch, rất là chi tiết. Tất cả tài liệu viết bằng tiếng Anh, Trung Quốc, Hàn Quốc, tiếng Thái. Đó. Đây chính là máy khoan của chúng ta, máy khoan Bosch GSB-RE này.
Mình mua với công suất là 650W, bảo hành 12 tháng. Mọi chi tiết thiết kế rất là hoàn hảo, chắc chắn không lỗi phần nào cả. Đây, chi tiết là 650W, mình mua với giá 1.590.000 của Nguyễn Kim. Bốt này được sản xuất tại Malaysia năm 2017. Máy bốt gia đình khá là đầm tay và cũng không đến nỗi là nặng lắm. Cùng với 100 phụ kiện đi theo. Đây là búa, kìm, cờ lê, thước, tay cầm, mũi khoan, ốc bắt vít vào tường, mình sẽ lấy thử một cái mũi khoan này ra. Đây, mũi khoan kèm theo. Với cái bộ đồ 100 phụ kiện đi theo này rất là hữu dụng cho các bạn cần thứ gì có luôn. Mình không rất hiếm khi phải sắm thứ mới, và trong hộp này nó xách tiện, không bị rơi vãi thất lạc. Ok, giờ mình sẽ nắp thử một cái mũi khoan vào máy.
Đó, lắp khoan vào máy. Ok. Ok, giờ mình sẽ cắm điện xem nó thế nào. Rất tiếc cái nút bấm này mình có tay phải mình bấm mạnh thì nó sẽ quay mạnh, và bấm nhẹ nó sẽ quay nhẹ. Rất là zin, rất là zin. Bấm rất chắc tay. Rồi. Xin chào các bạn. Các bạn có thể tham khảo dòng máy khoan Bosch này. Hàng chính hãng của Đức, được sản xuất tại nhập nguyên tem nguyên hộp ở Malaysia. Mình mua Nguyễn Kim với một giá khuyến mại 1.590.000. Ok, xin chào các bạn.